Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Tài chính quốc tế cuối tuần, số 21, số khép lại cho tuần từ 21 cho đến 27 tháng 6 và mở ra những lưu ý cho tuần mới từ 28 tháng 6 cho đến mùng 4 tháng 7. Có vẻ như trong tuần qua, thị trường tài chính trở nên khá trầm lắng. Thưa ông Trần Khắc Minh, theo ông thì có những điều gì chúng ta cần lưu tâm hay không ạ? Vâng, chúng ta vừa mới trải qua một tuần khá là êm ả đối với toàn thị trường tài chính quốc tế nói chung. Sau một tuần khá là sóng gió khi mà Ủy ban thị trường mở của Fed đã có những đánh giá tương đối là thay đổi. Theo như thị trường đánh giá là khá đột ngột, chuyển từ dovish sang hawkish và chuẩn bị sẵn sàng cho tapering sẽ bắt đầu khá sớm so với cả dự kiến. Thế thì chúng ta thấy rằng là tuần vừa qua khá đặc biệt, đó là 3 chỉ số chứng khoán lớn của Mỹ là chỉ số Dow Jones 30, chỉ số S&P 500, chỉ số Nasdaq 100 đều lập đỉnh mới, bù lại thậm chí là vượt so với cả đỉnh cũ khi mà tuần trước đó 3 chỉ số này bị bán tháo rất mạnh khi mà thị trường lo lắng về vấn đề tapering. Chúng ta cũng lưu ý rằng đóng cửa tuần thì lợi tức trái phiếu ngắn hạn, điển hình là lợi tức trái phiếu 10 năm của chính phủ Mỹ lại vượt lên trên 1.5 và đóng cửa trên 1.52. Như vậy chỉ số này lại tăng trở lại và nó hỗ trợ cho chỉ số đồng đô la Mỹ DXY không bị điều chỉnh quá sâu sau khi đã tăng vọt rất mạnh ở tuần trước nữa. Đồng thời với nó là dầu thô cũng đã lập đỉnh mới ở 74.25 và đóng cửa tuần trên 74 đô la Mỹ một thùng. Đó cũng là những điều khá là thú vị đối với chúng ta. Chúng ta lưu ý rằng tuần này chúng ta sẽ có chỉ số non-farm payroll cho kỳ tháng 6 sẽ được công bố vào tối thứ 6 giờ Hà Nội. Và trong tuần có một số tin khá quan trọng của Mỹ như chỉ số ISM Manufacturing, rồi Housing Start, Housing Permit và một số chỉ số khác, cộng với cả GDP quý 1 của Anh, CPI của Liên minh châu Âu, GDP của Canada. Đó là những tin tức khá quan trọng đối với thị trường tài chính. Do đó chúng ta cần lưu ý, có thể sẽ gây biến động bất thường. Mặc dù Bitcoin đã có lúc xuống đến tận mốc 28.800 nhưng sau đó đã hồi phục lên rất nhanh, lên trên mốc 34.000. Thưa ông Trần Khắc Minh, liệu đây có thể coi là dấu hiệu để Bitcoin tiếp tục hồi phục hay không ạ? Trong số trước thì tôi có đánh giá là nếu Bitcoin đứng vững trên mức 30.200 đô la Mỹ một bit thì có thể hồi phục, khả năng là có thể hồi phục lên đến 44.500. Tuy nhiên trong tuần vừa qua đã có lúc đồng Bitcoin bị bán sâu xuống dưới 29, cụ thể là 28.800 đô la Mỹ một bit. Như vậy tình huống đã thay đổi và dự kiến Bitcoin có thể sẽ tiếp tục điều chỉnh xuống khu vực 26.000, thậm chí sâu hơn nữa. Và các đồng tiền mã hóa khác, ví dụ như là đồng ETH thì cũng đã bị xuyên thủng mức hỗ trợ rất quan trọng ở 2.000 đô một ETH. Và
toàn bộ thị trường tiền mã hóa tiếp tục đi xuống, tiếp tục điều chỉnh đi xuống. Đó là những gì mà đánh giá ngắn gọn về thị trường crypto. Trong trường hợp không xuyên thủng 26.000 đô la Mỹ hoặc quanh đó thì sau đó chúng ta sẽ có một nhịp hồi phục của đồng Bitcoin lên khoảng 34 cho đến 38.000 đô la Mỹ một bit, thậm chí là 40.000. Tuy nhiên hiện nay thì đánh giá chung là đồng Bitcoin đã đi vào xu hướng đi xuống do rất nhiều tin bất lợi cho đồng tiền mã hóa này. Như ông đã dự tính thì chỉ số DXY, chỉ số sức mạnh đồng đô la Mỹ sẽ có điều chỉnh nhẹ, và trong tuần các cặp tiền chính liên quan đến DXY cũng như là thị trường vàng, dầu thô có gì bất thường hay không thưa ông? Chúng ta thấy là trong tuần vừa qua thì như dự tính, chỉ số đồng đô la Mỹ DXY điều chỉnh xuống một chút và được nâng đỡ bởi lợi suất trái phiếu ngắn hạn, đặc biệt là lợi suất trái phiếu 10 năm của chính phủ Mỹ tăng lên. Trên về cơ bản thì DXY có khả năng trong tuần tiếp theo sẽ lại quay lên sau khi mà điều chỉnh xong. Vậy liên quan đến các cặp tiền và hàng hóa chúng ta vẫn đang liên tục theo dõi. Thì đầu tiên, cặp tiền euro đô la Mỹ như đã tính toán thì chúng ta thấy cặp tiền này vẫn có xu hướng điều chỉnh xuống. Mặc dù có hồi phục rất là nhẹ. Đánh giá mức kỹ thuật cơ bản để chúng ta theo dõi đó là nếu vẫn tiếp tục ở dưới mức 1.2032, 1.2035 thì cặp euro đô tiếp tục hướng về khu vực 1.16 cho đến 1.15 trong tuần sau. Cặp tiền thứ hai khá là đặc biệt vì có những biến động khác với cả tính toán, đó là cặp tiền đô la Mỹ Yên Nhật. Chúng ta thấy trong tuần vừa qua thì cặp tiền này đã vượt qua mức 110.96 lên trên 111, sau đó điều chỉnh xuống dưới 110.96. Tuy nhiên tình huống này cho chúng ta một khả năng khá cao, đó là cặp tiền đô la Mỹ Yên Nhật sẽ hướng về khu vực 112 cho đến 113.5 trước khi điều chỉnh. XAU trên USD, còn gọi là vàng chỉ số, chúng ta thấy đóng cửa tuần ở mức 1.781. Như vậy có hồi phục, nhưng hồi phục rất nhẹ và hồi phục khá yếu ớt. Sắp tới có thể sẽ xảy ra hai khả năng với XAU. Khả năng thứ nhất là XAU tiếp tục đi xuống khu vực 1.725 đến 1.720. Khu vực này là khu vực rất quan trọng. Nếu khu vực này bị xuyên thủng, khả năng rất cao là XAU sẽ retest lại đáy cũ là ở xấp xỉ 1.674-1.675 đô la Mỹ một ounce. Trường hợp không xuyên thủng vùng này, thậm chí có thể ngay đầu tuần XAU sẽ đi lên, thì chúng ta cần lưu ý rằng trong tuần đã có một vài lần XAU đã chạm khu vực 1.795 như đã tính toán, nhưng sau đó lại đi xuống. Vậy thì chúng ta đánh dấu luôn mức 1.795 đô la Mỹ một ounce là một mức rất quan trọng. Nếu
XAU vượt qua mức này thì sẽ tiến về 1810, 1825, thậm chí là 1850 và cao hơn nữa. Trong trường hợp đó thì chúng ta cũng nên thận trọng, bởi vì cuối tuần khi công bố chỉ số non-farm payroll kỳ tháng 6 thì vàng cũng là một trong những thị trường bị ảnh hưởng khá lớn do non-farm payroll hay còn gọi là NFP ảnh hưởng trực tiếp đến sự dao động của DXY, mà DXY thì thường làm ảnh hưởng đến giá vàng. Cuối cùng thì chúng ta đánh giá về crude oil chuẩn Texas, viết tắt là WTI. Chúng ta thấy trong tuần crude oil đã vượt qua mức đỉnh cũ là 72.47 và đã có lúc lên đến 74.25. Như vậy tôi đánh giá trong tuần tiếp theo dầu thô sẽ chạm khu vực 75 cho đến 77 đô la Mỹ một thùng. Đó là một khu vực rất quan trọng và ước tính có thể sau khi bước vào khu vực này thì giá dầu thô sẽ điều chỉnh đi xuống. Tôi nhớ rằng bắt đầu từ năm 2014 cho đến năm 2017 thì cứ hết tháng 6 đầu tháng 7 thì giá dầu thô lại đi xuống. Không biết năm nay thì sẽ như thế nào. Tuy nhiên là tôi cũng không nghĩ rằng là dầu thô lên được mãi, bởi vì muốn lên nữa thì cũng sẽ có những giai đoạn điều chỉnh mang tính kỹ thuật. Đó là những tóm tắt mà tôi đề nghị chúng ta cần lưu ý cho tuần tới. Và ngày mai sẽ là một ngày khác. Vâng, xin cảm ơn ông Trần Khắc Minh đã chia sẻ những đánh giá cũng như những phân tích cùng các quý vị khán giả. Và thưa quý vị và các bạn, trong tuần này chúng ta sẽ cần chú ý theo dõi rất sát sao thị trường tài chính, bởi vì theo lịch kinh tế thì chúng ta sẽ có rất nhiều tin tức quan trọng sẽ được công bố trong tuần. Liên quan đến thị trường khu vực châu Âu thì chúng ta sẽ có vào ngày thứ Tư, ngày 30 tháng 6 sẽ là công bố về GDP quý 1 của Anh cũng như là chỉ số tiêu dùng CPI của Liên minh châu Âu. Liên quan đến đồng đô la Mỹ cũng như là thị trường Bắc Mỹ thì chúng ta sẽ có tối thứ Ba, ngày 29 tháng 6 sẽ là công bố về chỉ số House Price Index, ký hiệu là HPI, cũng chính là chỉ số giá nhà ở của Mỹ. Tối thứ Tư, ngày 30 tháng 6, chúng ta sẽ có công bố GDP Canada, và liên quan đến thị trường Mỹ thì sẽ có dự báo về số việc làm phi nông nghiệp, chính là ADP, Non-Farm Employment Change, cũng như là chỉ số Pending Home Sale, ký hiệu là PHSI của Mỹ. Tối thứ Năm, ngày 1 tháng 7, chúng ta sẽ cần lưu ý đến chỉ số ISM, Manufacturing PMI của Mỹ. Và cuối cùng là vào ngày thứ Sáu, ngày 2 tháng 7, chúng ta sẽ có công bố chính thức của Non-Farm Payroll, NFP, cũng chính là bảng lương phi nông nghiệp của Mỹ. Thưa quý vị và các bạn, chúng ta hãy cùng chú ý đón xem và cùng quay trở lại chương trình vào thứ Hai tuần sau để chúng ta cùng tổng hợp những tin tức và phân tích những xu hướng tiếp theo của thị trường tài chính thế giới nhé. Xin cảm ơn các bạn. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra, hòm thư trần-khắc-minh.tcqt@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc đến từ các bạn. Những câu hỏi, chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo. Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật, theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và chọn. Sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả, để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới.